lâu lắm rồi mình chưa được ăn hamburger. Thích ăn thì tự mua đi. Nè, miếng thôi nha. Nãy giờ có một miếng thôi mà sao hết nửa cái rồi? Mình ăn nhiều quá không nổi mà. Thôi ăn không đi. Ăn quá, vẫn còn ăn được. Mình lừa mất, đang mất lừa mất.